phải bạn đang ấp ủ ý định xây dựng kênh YouTube cho riêng mình nhưng lại cảm thấy choáng ngợp giữa vô vàn thông tin ngoài kia, không biết bắt đầu từ đâu và nên tin vào lời khuyên nào? Tôi hoàn toàn hiểu cảm giác đó vì tôi cũng đã từng trải qua giai đoạn tương tự. Điều quan trọng nhất khi bạn bắt đầu là phải xác định được chủ đề mà bạn đam mê và bạn muốn chia sẻ. Vì đó chính là lý do để khán giả tìm đến với nội dung của bạn. Sau khi đã có chủ đề, tôi đã dành không ít thời gian để tìm tòi, học hỏi và thử nghiệm, và hôm nay tôi muốn chia sẻ với bạn những kiến thức cốt lõi nhất, những sai lầm mà bạn nên tránh để có thể tự tin bắt đầu hành trình YouTube của mình một cách hiệu quả nhất. Mục tiêu của tôi là giúp bạn có một lộ trình rõ ràng, tiết kiệm thời gian và không phải loay hoay đi đường vòng như tôi đã từng. Trước khi đi vào chi tiết, tôi nghĩ chúng ta nên nói một chút về thuật toán của YouTube. Về cơ bản, thuật toán sẽ thử nghiệm video của bạn với một nhóm nhỏ khán giả ban đầu. Nếu nhóm này tương tác tốt, họ xem video lâu, bình luận, chia sẻ, thì YouTube sẽ hiểu rằng đây là một nội dung thú vị và sẽ phân phối nó đến nhiều người xem hơn. Ngược lại, nếu video của bạn không thu hút được sự chú ý của nhóm khán giả đầu tiên, nó sẽ khó có cơ hội tiếp cận được nhiều người hơn. Điều quan trọng ở đây là gì? Đó là sự kiên trì. Dù thuật toán có thay đổi như thế nào, bạn cũng đừng quá lo lắng về những yếu tố mà bạn không thể kiểm soát. Thay vào đó, hãy tập trung vào việc tạo ra những video chất lượng một cách đều đặn xung quanh chủ đề mà bạn đã chọn. Hãy đặt ra một lộ trình đăng video cố định cho bản thân. Ví dụ, mỗi tuần một video. Sau mỗi video hãy xem kết quả, rút kinh nghiệm và cải thiện dần dần. Bạn biết không, rất nhiều người mới bắt đầu chỉ đăng một vài video rồi nản vì không thấy kết quả ngay lập tức. Nhưng thực tế là thành công trên YouTube thường đến từ những video thứ 50, thứ 100, chứ không phải video đầu tiên. Vậy nên hãy cứ kiên nhẫn và chạy nước rút đến cột mốc đó bạn nhé. Bây giờ chúng ta hãy nói về điều cốt lõi nhất của việc làm YouTube. Giá trị mà bạn mang lại cho người xem. Khán giả tìm đến bạn vì chủ đề video của bạn, nhưng họ sẽ ở lại và ủng hộ bạn nếu bạn mang lại cho họ những giá trị thiết thực. Hãy thử nghĩ xem, lần gần nhất bạn chia sẻ một video với bạn bè hoặc lưu lại để xem sau là vì điều gì? Chắc chắn là vì nó mang lại cho bạn một giá trị nào đó. Có thể là niềm vui, kiến thức mới hoặc giải pháp cho một vấn đề bạn đang gặp phải. Việc tạo nội dung cũng giống như một cuộc trao đổi vậy. Bạn chia sẻ giá trị và khán giả cho bạn lại sự chú ý của họ. Lúc mới bắt đầu, như tôi đã khoe những bài hát khó mà tôi đã chơi được trên đàn, hoặc tôi chia sẻ những món ăn cầu kỳ mà tôi tự làm và nhấn mạnh vào sự khéo léo của bản thân. Tôi nghĩ rằng mọi người sẽ ấn tượng và thích thú với những gì tôi làm được. Nhưng đáng ngạc nhiên là những nội dung đó lại không nhận được nhiều sự quan tâm, lượt xem ít, bình luận cũng không có. Sau này tôi bắt đầu quan sát những nội dung thành công khác trong cùng chủ đề. Tôi nhận ra rằng thay vì chỉ khoe khoang thành tích cá nhân, những người khác lại tập trung vào việc giúp đỡ người xem. Đó là lúc tôi hiểu ra rằng cốt lõi của việc tạo nội dung không phải là để thể hiện bản thân, mà là để mang lại giá trị cho khán giả xoay quanh chủ đề mà bạn đã chọn. Vậy nên, trước khi bạn bấm nút quay, hãy tự hỏi, nội dung này của mình có thực sự giúp ích được gì cho người xem đang tìm kiếm thông tin về chủ đề này hay không? Nó sẽ giải quyết được vấn đề gì cho họ? Hãy tập trung vào việc trao đi giá trị liên quan đến chủ đề của bạn và thành công sẽ tự tìm đến với bạn. Một câu hỏi mà rất nhiều người mới bắt đầu làm YouTube thường mắc là có nên chọn một chủ đề ngách cụ thể hay không? Thực tế là khi bạn đã chọn một chủ đề video, bạn đã xác định được một phần nào đó ngách của mình rồi. Thay vì chỉ nghĩ một chủ đề hẹp, tôi nghĩ bạn nên suy nghĩ về đối tượng mà bạn muốn phục vụ. Những người có chung mối quan tâm về chủ đề đó. Bạn muốn hướng đến những người như thế nào? Ví dụ như là người bắt đầu làm YouTube này, người đi làm muốn có thêm nghề tay trái này, người làm sáng tạo nội dung đang loay hoay chưa phát triển được. Thời gian trước, khi tôi cũng đang tìm hiểu về việc làm YouTube và sáng tạo các nội dung bằng AI, cách lên ý tưởng video này, cách quay video bằng điện thoại này, cách tìm nhạc miễn phí cho video, tôi nhận thấy có rất nhiều người mới cũng gặp khó khăn tương tự như tôi. Tôi quyết định tạo một bài viết trên Facebook ngắn gọn thôi, hướng dẫn chi tiết cái việc tải video trên YouTube mà video miễn phí không dính bản quyền. Tôi tập trung vào những bước đơn giản, dễ thực hiện và tránh dùng những cái thuật ngữ chuyên môn khó hiểu. Khi tôi chia sẻ nội dung đó, tôi là rất bất ngờ khi nhận được phản hồi tích cực của các bạn mới bắt đầu làm. Nhiều người cảm ơn tôi vì bài hướng dẫn dễ hiểu và hữu ích. Lúc đó tôi cảm thấy rất vui và có động lực. Tôi nhận ra rằng việc tạo ra nội dung thực sự hữu ích cho người khác không chỉ mang lại niềm vui cho mình, mà còn giúp mình kết nối được với một cộng đồng những người có cùng mối quan tâm về chủ đề mà tôi đang chia sẻ. Đó là một trải nghiệm rất ý nghĩa và cho tôi thấy rằng
Khi mình đặt người xem lên hàng đầu và tập trung vào việc giải quyết vấn đề của họ trong phạm vi chủ đề mình chọn, nội dung của mình sẽ được đón nhận. Một mẹo nhỏ nữa là đối tượng tốt nhất mà bạn có thể hướng đến chính là bạn trong quá khứ. Hãy nghĩ về những vấn đề này, những khó khăn này mà bạn đã từng gặp phải khi mới bắt đầu với chủ đề này. Nếu bạn có thể tạo ra nội dung để giúp ai đó giải quyết những vấn đề đó, thì chắc chắn sẽ có rất nhiều người khác cũng đang cần những thông tin tương tự. Bạn biết rằng nhiều bạn đang có suy nghĩ, tôi muốn làm YouTube lắm nhưng tôi chưa đủ giỏi về chủ đề này. Hãy tin tôi đi, bạn sẽ không bao giờ cảm thấy hoàn toàn đủ giỏi đâu. Luôn sẽ có những người giỏi hơn bạn, những đỉnh cao mới để bạn chinh phục trong lĩnh vực đó. Quan trọng hơn, khi bạn đạt đến một trình độ nhất định, sự quan tâm của bạn có thể sẽ thay đổi. Vậy nên đừng chờ đợi đến khi bạn cảm thấy mình là chuyên gia rồi mới bắt đầu. Hãy bắt đầu ngay bây giờ, chia sẻ những gì bạn biết về chủ đề bạn đã chọn và học hỏi trên hành trình của mình. Rất nhiều người mới bắt đầu thường lo lắng về việc phải có một chiếc máy quay xịn sò để làm video về chủ đề của mình. Nhưng tôi muốn nói với bạn rằng, thiết bị không phải là yếu tố quyết định sự thành công hay thất bại ban đầu của bạn. Điều quan trọng nhất mà bạn cần quan tâm khi quay video chính là chất lượng của âm thanh. Người xem có thể chấp nhận hình ảnh không quá sắc nét, nhưng họ sẽ khó chịu nếu không nghe rõ bạn nói gì về chủ đề của video. Vậy nên, hãy cố gắng đảm bảo âm thanh của bạn rõ ràng và ít tạp âm nhất có thể. Bạn có thể sử dụng micro ngoài nếu có điều kiện, hoặc đơn giản là chọn một không gian yên tĩnh để quay. Sau khi quay, bạn cũng có thể sử dụng các phần mềm chỉnh sửa âm thanh để cải thiện chất lượng. Về camera, tôi dự định quay video bằng chiếc điện thoại di động đang dùng. Đấy, bạn thấy đấy. Bạn hoàn toàn có thể bắt đầu với chiếc điện thoại của mình để chia sẻ nội dung về chủ đề bạn đã chọn. Hầu hết điện thoại thông minh hiện nay đều có camera chất lượng tốt. Chất lượng camera không phải là yếu tố quyết định video của bạn có viral hay không, nhất là khi bạn mới bắt đầu. Điều quan trọng hơn cả vẫn là chủ đề và cách bạn truyền tải thông tin đó. Khi tôi đã có thu nhập từ YouTube và số tiền đầu tư nâng cấp là phù hợp với định hướng tương lai xây kênh của tôi sẽ nghĩ đến việc nâng cấp thiết bị quay phim. Bạn thấy đấy, việc nâng cấp hoàn toàn có thể diễn ra sau này khi kênh của bạn đã phát triển và bạn có nguồn lực phù hợp. Một mẹo nhỏ để video của bạn trông đẹp hơn ngay cả khi bạn dùng điện thoại để quay về chủ đề của mình, đó là hãy chú ý đến ánh sáng. Ánh sáng tự nhiên, đặc biệt là ánh sáng vào buổi sáng, sẽ giúp video của bạn trông tươi tắn và chuyên nghiệp hơn rất nhiều. Hãy tận dụng ánh sáng từ cửa sổ khi quay bạn nhé. Khi bạn đã có đủ đồ nghề, bước quan trọng nhất tiếp theo chính là nghiên cứu và lên ý tưởng cho video xoay quanh chủ đề chính của kênh. Chủ đề video cụ thể của bạn sẽ là yếu tố số 1 ảnh hưởng đến kết quả. Hãy dành thời gian để xem nhiều video YouTube khác về chủ đề bạn muốn làm, tìm hiểu những góc nhìn khác nhau và từ đó tạo ra ý tưởng độc đáo cho riêng mình. Đừng vội vàng nghĩ ra một ý tưởng độc nhất vô nhị mà chưa ai làm. Hãy thử tìm kiếm trên Google và YouTube. Rất có thể ý tưởng của bạn đã có người thực hiện rồi đấy. Việc nghiên cứu kỹ lưỡng sẽ giúp bạn tạo ra những nội dung mà khán giả thực sự quan tâm đến chủ đề của bạn. Sau khi đã có chủ đề, video cụ thể, việc tiếp theo bạn cần làm là lên ý tưởng cho thumbnail và tiêu đề của video đó. Đây là hai yếu tố cực kỳ quan trọng để thu hút người xem nhấp vào video của bạn. Nếu thumbnail và tiêu đề không đủ hấp dẫn, mọi công sức bạn bỏ ra để làm video sẽ trở nên vô nghĩa. Hãy dành thời gian để thiết kế một thumbnail bắt mắt và viết một tiêu đề vừa mô tả đúng nội dung liên quan đến chủ đề, vừa khơi gợi sự tò mò của người xem. Tiếp theo là phần viết kịch bản. Viết kịch bản có nghĩa là bạn sẽ lên kế hoạch chi tiết về những gì bạn sẽ nói trong video về chủ đề đã chọn. Với những người mới bắt đầu, việc viết kịch bản chi tiết từng chữ sẽ giúp bạn tự tin hơn khi quay và đảm bảo bạn không bỏ sót bất kỳ ý nào. Đừng bao giờ yêu cầu AI viết toàn bộ kịch bản cho bạn. Nếu bạn làm vậy, kết quả sẽ là một chiếc kịch bản vô hồn, khô khan như robot. Hãy xem AI như một người đồng đội để brainstorm cùng bạn. Bạn có thể sử dụng AI như ChatGPT để khơi gợi ý tưởng liên quan đến chủ đề của bạn, tìm kiếm các khía cạnh khác nhau của chủ đề đó, hoặc thậm chí giúp bạn diễn đạt một ý tưởng nào đó một cách mạch lạc hơn. Nhưng hãy nhớ, giọng văn và câu chuyện cá nhân của bạn mới là điều tạo nên sự khác biệt. Khi bạn đã có kịch bản, bước tiếp theo là quay video. Nhiều người cảm thấy lo lắng khi đứng trước ống kính. Một mẹo nhỏ là hãy tưởng tượng chiếc camera như một người bạn đang lắng nghe. Bạn chia sẻ về chủ đề mà bạn yêu thích. Hãy nói chuyện một cách tự nhiên và thoải mái. Trước khi quay, bạn nên đọc kỹ kịch bản khoảng 3 lần, đọc thành tiếng để làm quen với nội dung và cách diễn đạt. Điều này sẽ giúp bạn nói trôi chảy và tự tin hơn khi quay. Và đừng lo lắng nếu video đầu tiên của bạn chưa hoàn hảo. Hãy cứ đăng chúng lên
vì đó là cơ hội để bạn học hỏi và cải thiện kỹ năng truyền đạt nội dung về chủ đề của mình. Sau khi quay xong, bạn sẽ cần dựng phim. Đây là công đoạn giúp video của bạn trở nên chỉnh chu hơn. Tuy nhiên, người mới bắt đầu, bạn không cần phải quá cầu kỳ vào việc chỉnh sửa. Hãy tập trung vào những thao tác cơ bản như cắt ghép những đoạn thừa, thêm nhạc nền nhẹ nhàng để làm nổi bật nội dung chính liên quan đến chủ đề của bạn. Nếu có điều kiện, bạn có thể thuê ngoài việc dựng phim để tiết kiệm thời gian. Nhưng nếu không, hãy cố gắng tối giản công đoạn này và tập trung vào nội dung chính của video. Bước cuối cùng là đăng tải video lên YouTube. Sau khi đăng tải, bạn cũng nên chia sẻ video của mình lên các nền tảng mạng xã hội khác như Facebook, TikTok để tăng cơ hội tiếp cận khán giả quan tâm đến chủ đề của bạn. Đừng ngại thử nghiệm, biết đâu video của bạn sẽ được đón nhận ở những nơi mà bạn không ngờ tới. Vậy là tôi đã chia sẻ với bạn những bước cơ bản để bắt đầu kênh YouTube của mình. Tập trung vào việc tạo ra những nội dung giá trị xoay quanh chủ đề mà bạn đam mê. Hãy nhớ rằng lý thuyết sẽ không có ý nghĩa nếu bạn không có hành động. Tôi muốn bạn hãy tự hứa với bản thân sẽ thực hiện và đăng tải video đầu tiên của mình trong vòng 1 tuần hoặc tối đa là 2 tuần tới. Đừng quá lo lắng về việc nó có hoàn hảo hay không. Điều quan trọng là bạn đã dám bắt đầu với chủ đề mà mình chọn. Chúc bạn thành công trên hành trình xây dựng kênh YouTube của mình. Nếu bạn có bất kỳ câu hỏi nào, đừng ngần ngại chia sẻ nhé. Hãy like kênh để tôi có thể chia sẻ thêm với bạn rất nhiều mẹo và kiến thức hữu ích trong việc xây kênh bằng kinh nghiệm thực tế của mình. Xin chào các bạn.